đây là những con cá paradise. Tên gọi của nó là cá cờ ở Việt Nam á. Nó có nhiều màu lắm, màu nâu, màu xanh, màu vàng, đuôi xanh, đuôi đỏ, đủ thứ. Nó giống giống như cá lia thia của bên mình. Ở bên này cũng vậy, bên này còn cá nâu đuôi đỏ. Nó hiền, mình nuôi chung với mấy con cá clown hoài, như golden clown hoài, nuôi chung chơi luôn cho nó vui. Đó, con đó là con paradise albino. Nói chung cho nó vui. Rồi, mở nhạc nghe nha. Xanh cá đỏ. Coi cá có nhạc nghe ha. Nhạc có tuyết nhi organ. Nhà cô ta thì chắc không bị bắt bản quyền đâu. Mình lấy nhà khác anh bỏ lên, người ta hay bắt bản quyền mình. Cá này cá mái à. Mấy con cá trống mà clown hoài nó đẹp lắm nha. Đó, có con màu xanh dương, mình nó màu vàng, đuôi màu xanh dương ha. Con đó cũng là cá cờ luôn. Đó, cá này đuôi dài đẹp ha. Con này là cá fighting fish. Cá này là cá lia thia ha. Nó bị tè tua hết rồi. Tại mình để chung với mấy con cá lia thia nó đánh nhau tè tua hết. No pump, no filter, just water and some water tree. Wow.
The water still look clear. แมวกราวฟิสแมวหายของแมวเอาไว้เด้งสิงแมวกราวไว้ไล่ตัวเด้งสิงRồi, bye bye ha, cổng chào ha. Đây là những con cá phát ra đây, đủ thứ màu hết, tập trung vô chỗ này. Ok, sẵn ngó mấy con cá biplet ha, mới đẻ ngày hôm qua ha. Mình được một đàn cá biplet, nó giống như con cá Hòa Lan bên Việt Nam mình vậy đó, hoặc cá Hoàng Kiếm. Cá mẹ nó bụng bự á, bắt ra để riêng, nó đẻ ra một đàn con luôn. Mình tranh thủ mình vớt ra thì mình có đàn con nhiều. Ok, bye bye ha.